Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục thẩm mỹ trên website mạng y tế.vn. Các chất giữ ẩm cho da. Trong cuộc sống công nghiệp hóa, hiện đại hóa, với sự đô thị hóa một cách nhanh chóng hiện nay, có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng đến sức khỏe của con người. Người ta nói nhất dáng, nhì da. Làn da của chúng ta có vai trò rất quan trọng không chỉ bảo vệ cơ thể mà còn là cái duyên. Cái đẹp cần phải trau chuốt giữ gìn. Ở người bình thường trong điều kiện độ ẩm cao, các chất nội sinh đủ để duy trì tình trạng mượt mà của da. Tuy nhiên, trong điều kiện khí hậu nhiệt đới gió mùa như ở nước ta, khi thời tiết trở lạnh, khí hậu hanh khô làm cho da bị mất nước nhiều hơn, không còn giữ được độ ẩm cần thiết và trở nên khô ráp, thậm chí nứt nẻ. Giữ ẩm cho da bằng các sản phẩm từ thiên nhiên, có nhiều chất nguồn gốc tự nhiên cũng như tổng hợp có khả năng hỗ trợ cho da giữ ẩm, giữ nước. Tuy nhiên với mỗi người sẽ phù hợp với mỗi loại khác nhau. Chúng ta có thể tham khảo một số thành phần chủ yếu dưới đây. Các chất ngăn ngừa mất nước qua da là các chất khi bôi lên da có khả năng hạn chế sự mất nước của da. Chủ yếu là các chất dầu có khả năng tan trong mỡ nên thường được dùng làm chất phụ da trong mỹ phẩm. Lựa chọn tốt nhất cho da khô trong nhóm này là Vaseline, có khả năng giữ nước gấp 170 lần dầu ô liu. Tuy nhiên điểm hạn chế là Vaseline gây cảm giác dơ bẩn và khó chịu. Vaseline là một hợp chất hydrocarbon được chiết xuất từ sản phẩm dầu thô. Có khả năng chống oxy hóa nên có thể tồn tại rất bền vững. Vaseline còn là chất ít gây dị ứng cho da nên sử dụng rất an toàn. Ngoài ra một số chất như paraffin, squalene, dimethyl, dầu đậu nành, dầu ép hạt nho, propylene glycol, sáp ong, lanolin đều có thể dùng trong các sản phẩm mỹ phẩm có tác dụng giữ ẩm và giúp da mềm mại. Tuy nhiên chúng chỉ có tác dụng trong thời gian bôi ở trên da mà thôi. Trong số những loại trên, lanolin là một sản phẩm tự nhiên, tinh chế từ chất nhờn của con cừu, có chứa cholesterol là một thành phần quan trọng trong mỡ của da và ở trạng thái lỏng trong điều kiện nhiệt độ cơ thể. Do vậy có thể hòa lẫn, hỗ trợ và tăng khả năng giữ ẩm sinh lý cho da. Tuy nhiên lanolin có thể gây dị ứng với một số người nên nhiều loại mỹ phẩm hiện nay không chứa lanolin. Người ta hay sử dụng chất giữ ẩm kết hợp với chất làm ẩm để tăng khả năng dưỡng da. Các chất làm ẩm da là các chất tan trong nước có khả năng hấp thu nước rất mạnh. Chúng có khả năng hút nước từ lớp dưới của da và từ môi trường khi độ ẩm từ 80% trở lên. Tuy nhiên khi độ ẩm không khí thấp, các chất này thay vì hút nước từ bên ngoài vào làm ẩm da, lại đi hút nước từ lớp dưới của da làm cho da càng khô hơn. Chính vì vậy tốt nhất là kết hợp chất giữ nước và chất làm ẩm. Khi hút nước vào bề mặt của da, làm cho lớp trên của da trở lên mọng hơn, có cảm giác như các chất này giúp cho da mịn màng, chống nhăn. Tuy nhiên chúng không có tác dụng chống nhăn thực sự. Các chất làm ẩm da thường dùng là glycerin, sorbitol, sodium hyaluronate, urea, propylene glycol, hydroxy acid. Glycerin là chất hút nước rất mạnh, gần giống các chất giữ nước tự nhiên trong tế bào sừng, tạo thành từ các axit amin, có khả năng hấp thu một lượng nước lớn ngay cả khi độ ẩm không khí thấp. Các sản phẩm có chứa glycerin có khả năng phục hồi cho làn da khô một cách nhanh chóng hơn hẳn khi không có glycerin. Tuy nhiên một hạn chế là glycerin làm cho lớp sừng trở lên dày hơn và xốp hơn. Urea cũng là một thành phần trong các chất giữ nước tự nhiên. Ngoài ra có tác dụng làm ẩm và chống ngứa nhẹ. Với nồng độ khoảng 3 đến 10%, urea có tác dụng tốt đối với da khô, giảm sự mất nước qua da. Tuy nhiên urea cũng có mùi khó chịu nên ít được đưa vào mỹ phẩm. Hydroxy acid là nhóm các axit nhẹ được chiết xuất từ các loại cây, quả như mía, táo, nho, có tác dụng làm ẩm cho da, làm mềm tế bào sừng, có tác dụng tẩy nhẹ lớp tế bào ở trên nên làm mỏng lớp bề mặt da, do đó giúp da mềm, dẻo và đàn hồi tốt hơn. Tuy nhiên điều này lại làm cho da trở nên dễ bị tổn hại và nhạy cảm với ánh sáng. Lactic acid
cũng có tác dụng tương tự như hydroxy acid. Ngoài ra axit lactic còn làm tăng ceramide, một chất có tác dụng giữ nước của da, do vậy tăng tác dụng giữ ẩm cho da. Các chất làm mềm da là các chất thường được sử dụng trong mỹ phẩm làm mềm da, mịn da. Chúng có khả năng lấp vào các chỗ vảy da, bong da, làm da mịn hơn. Chất này còn có khả năng tăng độ kết dính của tế bào sừng, hạn chế bong vảy. Nhiều chất trong nhóm này cũng có cả tác dụng giữ ẩm và làm ẩm da như lanolin, dầu khoáng, Vaseline. Collagen. Nhiều hãng mỹ phẩm đưa collagen vào trong thành phần với thông tin collagen trong sản phẩm có thể bù đắp lượng collagen của da bị mất đi do quá trình lão hóa và giúp làm ẩm da. Sự thực thì collagen không thể thấm qua da mà dường như chúng chỉ tạo thành một lớp màng trên bề mặt, khiến cho bề mặt da nhìn có vẻ mịn màng hơn và cũng ít có tác dụng giữ nước. Vì vậy cũng không nhất thiết phải chọn những loại sản phẩm có thành phần collagen với mục đích giữ ẩm cho da. Ngoài các loại giữ ẩm mềm da ở trên, trong mỹ phẩm người ta thường đưa thêm các thành phần có tác dụng chống lão hóa da như vitamin E, C, coenzyme Q10, tinh chất trà xanh, đậu nành, để có được nhiều tác dụng trong cùng một loại sản phẩm. Với sự đa dạng hiện nay của mỹ phẩm với rất nhiều thành phần giữ ẩm, làm mềm da, chống lão hóa, để giúp cho làn da mịn, mềm, đẹp, cần thiết phải đánh giá tình trạng da, mức độ khô hay mất nước, sự nhạy cảm, mục đích mong muốn của mỗi người để chọn sử dụng cho phù hợp. Giữ mãi nét xuân trên làn da của bạn. Thạc sĩ Vũ Tuấn Anh. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.